Vị hôn phu và mẹ con Thanh Mai chỉ có thể uống nước để chống đói. Còn tôi thì ngồi một bên ăn thịt cá no nê. Ngay cả những món hàng ở hợp tác xã, tôi cũng mua hết mỗi ngày. Hôm nay, tôi thậm chí còn mang về bữa tối dành cho 10 người từ nhà hàng quốc doanh. Nhưng tuyệt nhiên không chia cho 3 người họ dù chỉ một miếng. Tiểu Kim, đừng quậy nữa, món thịt kho tàu này là của dì mua. Cô ấy không chia cho cháu ăn, mẹ cũng không có cách nào đâu. Con không quan tâm, con muốn ăn thịt kho tàu. Không cho con ăn thì con sẽ không đứng dậy đâu. Đặng Quốc, anh xem thằng bé này. Tiểu Quân, cháu khóc lóc như vậy là không đúng đâu. Nếu cháu ngoan, 2 ngày nữa chú sẽ dẫn cháu đi ăn thịt. Thanh Nhiễm, cô mở cửa ra trước đi. Tôi có chuyện muốn nói với cô. Tô Thanh Nhiễm làm như không nghe thấy. Tiếp tục tự mình ăn uống thỏa thích. Sau khi ăn no uống đủ, cô mới đứng dậy bước ra ngoài. Ai muốn ăn thịt kho tàu? Con muốn ăn. Thật không may, thịt kho tàu đã bị cô ăn hết rồi. Nếu cháu muốn ăn, thì đợi bố nuôi cháu mua cho nhé. Tiểu Quân a lên một tiếng rồi khóc lớn chạy đi. Thẩm Vân Phương vội vàng định đuổi theo, nhưng bị Tô Thanh Nhiễm giữ chặt lại. Hai người không được đi. Trước tiên đưa tiền lương đây. Tiền lương gì cơ? Đừng giả vờ nữa, hôm nay nhà máy phát lương. Trước tiên trả tôi 25 đồng 4 xu đã. Tháng này tôi chỉ có 23 đồng 5 xu thôi. Hơn nữa, tôi và Tiểu Quân cũng phải ăn uống chứ. Tôi mặc kệ. Đưa tiền lương của cô đây. Không đủ thì đi vay. Nếu cô không trả, thì việc đổi công việc coi như miễn bàn. Việc chuyển đổi công việc sắp thành công rồi. Nếu bây giờ xảy ra tranh cãi, thì tất cả công sức sẽ đổ sông đổ biển. Hơn nữa, chỉ cần tôi và Tiểu Quân còn sống trong căn nhà này, họ có trách nhiệm lo cho hai mẹ con chúng tôi ăn uống. Chẳng lẽ thật sự để chúng tôi chết đói sao? Nghĩ đến đây, Thẩm Vân Phương liền lấy toàn bộ số lương vừa nhận được, đưa ra hết. Còn phiếu sữa bột, phiếu thịt hộp, phiếu bánh quy và đường. Tô Thanh Nhiễm, những phiếu này đâu phải dễ kiếm. Cô hãy rộng lượng vài ngày để chúng tôi nghĩ cách. Vậy thì dùng phiếu lương thực để thế chấp. Thẩm Vân Phương nhìn thấy trán Tiêu Động Quốc nổi gân xanh, lòng thầm vui mừng. Cô lén móc ra 2 tấm phiếu từ túi quần. Xem ra, Thanh Nhiễm thật sự muốn cắt đứt hoàn toàn với chúng ta rồi. Hiện tại tôi chỉ còn từng này, phần còn thiếu, sau này tôi sẽ từ từ trả cô. Tất cả tiền và phiếu của tôi đều ở đây rồi. Cô thật sự muốn lấy hết sao? Tô Thanh Nhiễm không chút do dự, thu gọn